Kiếm khách vô danh, một đoạn huyền thoại trốn võ lâm, nhân vật huyền thoại này vốn là một cô nhi. Ông ta được một đại tướng trong triều đình nhận làm con nuôi, sau đó vị tướng này mãi quốc cầu vinh nên ông ta đoạn tuyệt quan hệ, trả lại tên họ và lấy tên là Vô Danh. Vô Danh tư chất thông minh, 16 tuổi tập kiếm, tự sáng tạo ra mạc danh kiếm pháp, do cơ duyên có được anh hùng kiếm, từ đó đánh bại vô số cao thủ lừng danh tên tuổi. Từ khi Vô Danh lấy vợ, oai danh của ông ta gần ngang bằng Kiếm Thánh. Nhưng thật ra việc ai hơn ai vẫn còn nhiều tranh luận trên giang hồ. Vô Danh kiếm xuất vô tình, chuốc thù oán với vô số người trong giang hồ. Bởi thành danh chuốc thù oán nên bị 3 đại gia tộc, 7 đại môn phái vây đánh ở Hoàng Sơn. Trận quyết chiến này Vô Danh thắng, còn thập đại trưởng môn không chết cũng bị thương. Sau đó võ lâm còn đồn đãi một tin chấn động lòng người, Kiếm Thánh gác kiếm quy ẩn giang hồ. Kiếm Thánh quy ẩn, Vô Danh trở thành thiên hạ vô địch, khi ấy ông ta mới có 22 tuổi, nhưng số mạng con người không phải lúc nào cũng bằng phẳng. Ái thê của Vô Danh bị thảm sát. Vô Danh đau xót vô cùng, cố tìm hung thủ nhưng không thấy, cuối cùng vì quá đau buồn mà tạ thế khi mới 22 tuổi. Cuộc đời Vô Danh như là một ngôi sao băng vụt lóe trên bầu trời rồi chợt tắt. Vô Danh tuy đã chết nhưng ảnh hưởng tới võ lâm cực lớn. Nhiều đại môn phái bị ông ta làm tổn thương, một số môn võ bị thất truyền, cả võ lâm lúc bấy giờ là một khung cảnh ảm đạm. Lớp người mới nổi lên như Hùng Bá nhờ vào võ công thâm hậu nên chỉ 2 năm đã đưa Thiên Hạ Hội thành môn phái đứng đầu. Kiếm Thánh ngồi nơi thảo nguyên chờ đợi, vì đây là một trong 3 việc mà ông ta muốn làm. Ánh mắt nhìn xa xăm, ký ức đã chôn sâu lại tiếp tục ùa về. 30 năm trước Kiếm Thánh và Vô Danh từng bí mật hẹn giao đấu nhưng việc này không ai biết. Do việc thắng bại ảnh hưởng tới thanh danh nên hai người giao ước là việc thắng thua sẽ không công bố. Kẻ thua sẽ phải quy ẩn giang hồ. Kết quả 21 thức kiếm của Kiếm Thánh bị Vô Danh phá. Kiếm Thánh giữ đúng lời hứa, nhưng lòng không an, trong lúc quy ẩn đã ngộ ra cấp độ tối cao của 21 thức kiếm. Thiên Hạ Hội chìm ngập trong biển mây. Đệ Nhất Lâu sừng sững trên đỉnh Thiên Sơn được mây bao phủ, bỗng một luồng khí bên trong lầu thổi giạt mây đi. Mây tan đi, ánh nắng từng tia chiếu xuống. Mây vừa tan tức thì tụ lại, các đệ tử từ tháp trung khu kinh ngạc đứng nhìn. Bên trong tầng đỉnh của Đệ Nhất Lâu sở dĩ mây tán ra tụ vào là bởi vì Hùng Bá đang khổ luyện một nội gia tâm pháp để đối phó với Kiếm Thánh. Tam phân quy nguyên khí. Cái gọi là tam phân là chỉ sự bền bỉ của phong thần cước, sự dũng mãnh của bài vân trường, sự lạnh giá của thiên xương quyền, bá quyền quy nguyên, tức là tập hợp 3 tính chất lại tạo ra một luồng kình lực phi thường. Sử dụng tam phân thần cùng lúc có thể khiến quỷ khóc thần sầu, nhưng nếu có thể dung hòa cả 3 luồng nguyên khí thành một thì uy lực sẽ tăng lên vô cùng tận. 3 luồng nguyên khí chuyển đổi liên tục trong cơ thể khiến mặt Hùng Bá lần lượt đổi màu đỏ, lục, lam. Chân khí thoát ra làm mây phủ xung quanh tản ra. Nội lực càng mạnh thì khí thoát ra theo các huyệt đạo càng nhanh khiến mây mù không ngừng tán ra tụ vào. Sức gió do kình khí tạo ra càng lúc càng mạnh, khiến cánh cửa cũng bị khí kình bức tung ra gãy nát. Hùng Bá nhắm mắt tập trung vận kình, mồ hôi túa ra như tắm. Chính điều đó đã tạo ra một cảnh tượng kỳ lạ trên đỉnh Thiên Sơn. Ánh nắng xuyên qua mây rọi xuống đúng là một kỳ quan. Ngay lúc này, Hùng Bá tung người bay lên cao. 3 nguồn nội lực sau khi tụ tại đan điền gom thành một tuyến chảy lên đầu ngón tay. Hùng Bá liền thi triển thân mình lao về phía trước. Tập hợp 10 thành công lực lao thẳng xuống Thạch Lâm. Quy nguyên khí đang trên đường thì mất kiểm soát, mảnh giáp kim lân bọc ở tay bị nứt ra thành 3 đường. Khí đã dồn ra rồi thì không thể thu lại, Hùng Bá vội tấn công lên đá cứng để phân tán sức mạnh. 3 luồng khí tuy không thể nhập làm một nhưng uy lực chẳng hề giảm sút và phá đá thoát ra. Luyện công không thành, Hùng Bá thất vọng lộ rõ trên mặt. Không nên hấp tấp, nếu không sẽ tẩu hỏa nhập ma. Hùng Bá từ xưa đã có ý nghi ngại Kiếm Thánh, khi ấy liên kết Vô Song Thành cũng chỉ muốn dính líu quan hệ. Sau này phát giác Kiếm Thánh đã thật sự rút khỏi giang hồ, tuyệt giao với Vô Song Thành thì mới chốt được gánh nặng trong lòng. Lần này Kiếm Thánh lại đích thân đến khiêu chiến, trong lòng Hùng Bá không khỏi lo âu. Đang miên man suy nghĩ, đột nhiên có tiếng chuông cảnh giới lắp ở cây cầu nối liền với Đệ Nhất Lâu báo hiệu có người đang đi tới, khiến Hùng Bá giật mình. Bang chủ nước tới rồi. Hùng Bá trước giờ hễ luyện công thì giữ bí mật, chỉ cho phép một mình Văn Sửu Sửu vào làm hộ pháp. Thì ra luyện tam phân quy nguyên khí rất hao tổn lượng nước trong cơ thể,
sau khi vận công thì họng khô, người nóng, phải dùng nước giải nhiệt. Nước lạnh tưới xuống người thì lập tức hơi nước bốc lên ngùn ngụt. Bang chủ thần công cái thế, xem ra kiếm thánh lần này chỉ có con đường chết. Ăn nói hồ đồ. Hùng Bá luyện công thất bại trong lòng cáu gắt. Văn Sửu Sửu trong lòng đột nhiên phát lạnh bởi vì ông ta biết mình đã nói sai một câu. Ông ta sẵn sàng trả mọi giá để thu hồi lại câu đó, thậm chí bị câm cũng được. Lão phu hôm nay có nhã hứng, ngươi tới đối ẩm cùng ta đi. Gương mặt và thái độ này của Hùng Bá xem ra ông ta đã có tính toán. Một toán người phá cửa một căn phòng tràn vào. Các anh em lục soát. Bang chủ, tiểu nhân kính ngài một ly. Ly này lão phu thưởng cho ngươi. Tiểu nhân không dám. Trong lúc hai chủ tớ ăn uống, đám người xông vào phòng gấp rút lục tung căn phòng tìm kiếm. Được Hùng Bá mời rượu đáng lẽ đây là hồng ân, nhưng Văn Sửu Sửu lại thể hiện sự hoảng sợ trên gương mặt thay vì vui mừng. Trong khi Văn Sửu Sửu uống cạn ly rượu, mặt Hùng Bá thể hiện sự trầm tư khó tả. Ngươi hầu hạ ta đã nhiều năm, lão phu chưa bao giờ được ngồi cùng bàn với ngươi, nào ngồi xuống đi. Mặt Văn Sửu Sửu tái mét như xác chết, cảm giác như đây là ly cuối cùng trong cuộc đời. Lúc này một tiểu nữ tỳ hoảng hốt vào báo cáo. Bẩm bang chủ. Do vẫn chưa rõ tung tích của Nhiếp Phong đường chủ nên tiểu thư cơm nước chẳng màng, còn tự nhốt mình trong phòng. A, con bé này. Văn Sửu Sửu ngươi ở lại đợi ta quay về sẽ tiếp tục. Hùng Bá đi rồi gương mặt lo lắng của Văn Sửu Sửu cũng không thể khá hơn. Nhìn thấy bóng của Hùng Bá đã đi xa, Văn Sửu Sửu vội vã chạy đi. Văn gia, ông có vội vã như thế vẫn không kịp đâu. Phòng ngủ của ông không biết bị ai lục tung lên cả rồi. A, ông ta nhanh hơn mình một bước rồi. Nghe người này nói vậy, thân thủ của Văn Sửu Sửu liền sượng chân, không thể bước nổi, mồ hôi khắp người đổ ra như tắm. Khởi bẩm bang chủ, trong phòng Văn Sửu Sửu tìm được số thư họa này. Làm tốt lắm, các người lui ra ngoài đi. Nhìn đám người đi khuất, Hùng Bá dần mở các thư họa ra xem. Tên này quả nhiên đã sao lại lời quẻ đoán mệnh của ta. Vậy ra hắn có thể cũng biết chuyện ta phân hóa phong, vân. Thì ra trong phòng của Văn Sửu Sửu ông ta đã lưu giữ những thứ đáng lẽ ra không bao giờ được có. Đường chủ, bang chủ có việc gấp cho mời. Văn Sửu Sửu một chút lỡ lời mà chuốc họa sát thân. Gương mặt hoảng hốt vội vã, Văn Sửu Sửu gấp rút lao đi vào trong màn đêm. Ông ta theo Hùng Bá nhiều năm, biết rõ thủ pháp độc ác của Hùng Bá, không kịp tẩu tán tang vật thì chỉ còn nước bỏ chạy. Bởi vì muốn giữ mạng thì phải nhanh chân hơn Hùng Bá. Một tên gác cổng ở dưới núi là tâm phúc của Văn Sửu Sửu. Xin chào Văn đại gia. Nghe đây, ngươi phải giấu kỹ hai bức thư này, đợi hai đường chủ trở về thì giao cho họ. Nhớ kỹ không được cho bất kỳ ai biết. Vừa chạy đi được vài bước, Văn Sửu Sửu nghe thấy tiếng đánh đấm cùng tiếng la thất thanh của tên lính canh. Quay mặt nhìn lại thì đã thấy Tần Sương tới ngay trước mặt. Văn Sửu Sửu không kịp phản ứng, trúng ngay một quyền của Tần Sương vào giữa mặt. Hùng Bá sai ngươi đến giết ta ư? Quyền do Tần Sương đánh ra khiến Văn Sửu Sửu văng đi lao vào vách tường. Không sai, nghịch tặc chịu chết đi. Không để Văn Sửu Sửu kịp hít thở, Tần Sương lại tung bạo quyền đánh tới. Khoan đã, Hùng Bá đã có âm mưu đối với Phong, Vân, việc này ngươi cũng khó tránh không bị liên lụy, tha cho ta một mạng, ta sẽ cho ngươi biết tất cả. Lời của Văn Sửu Sửu nói ra khiến Tần Sương không khỏi giật mình. Lúc này ở một nơi rất xa Thiên Hạ Hội, máu cuồng điên bộc phát làm cho Nhiếp Phong đầu óc suy nghĩ mông lung. Nhiếp Phong không muốn trở về Thiên Hạ Hội, không muốn đối đầu với Đoạn Lãng. Quá nhiều rối rắm, Nhiếp Phong dứt khoát không suy nghĩ nữa, lầm lũi bước đi. Đi một hồi lâu Nhiếp Phong đã đến một con đường mòn, từ đằng xa có một chiếc xe bò đang từ từ đi tới. Trên xe bò người đàn ông đang cất cao giọng hát. Nhiếp Phong vô hồn thả người theo gió, rồi rơi xuống thùng xe chứa đầy cỏ của người nông phu. Nhiếp Phong nằm trên đống cỏ, ánh mắt anh nhìn xa xăm vô định lên bầu trời, người nông phu vẫn đánh xe và yêu đời hát vang. Bỗng có một người từ đâu bay tới. Khinh công trác tuyệt, hạ mình ngồi cạnh Nhiếp Phong, người nông phu vẫn say sưa hát, không biết rằng mình đang chờ thêm theo hai vị khách không mời. Người vừa tới không tạo ra một tiếng động, rõ ràng là một cao thủ nhất đẳng, nhưng Nhiếp Phong làm như chẳng hề để ý tới. Bất chợt phía xa xuất hiện một đám người, họ có mang đao. Người nông phu đang say sưa hát bỗng bất giác giật mình, tiếng hát im bặt. Con rùa kia, nếu muốn sống thì mau câm cái miệng chó của ngươi lại.
Dạ xin lỗi, tôi không hát nữa vậy. Mau cút đi cho ta. Vâng, tôi lập tức đi đường khác. Khoan đã, người có thể đi nhưng bò và xe phải để lại. Thì ra là bọn sơn tặc. A-di-đà Phật. Hòa thượng túi đừng có nhiều chuyện. Nói chưa hết câu đã nghe tiếng tấn công dữ dội. Ra tay thiệt là nhanh lẹ. Phóng hạ đổ đao, lập tức thành Phật, nếu hai thí chủ có thể buông đao thì vẫn chưa muộn. Tên hòa thượng túi này chán sống rồi. Dứt lời hai tên cướp đường cầm đao bổ tới vị hòa thượng. Võ Lâm cứ tranh chấp mãi không ngớt, không biết bao giờ mới chấm dứt đây. Thế đao hung mãnh chém tới vị hòa thượng liền vận múa hai tay sử ra chiêu. Nhân quả chuyển nghiệp quyết. Nhân quả tuần hoàn. Gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Chỉ trong khoảnh khắc vị sư tăng đã đánh bại đám sơn tặc. Nhiếp Phong nằm trên xe vẫn không có động tĩnh, người nông phu tiếp tục cho xe bò di chuyển, còn vị hòa thượng lại ngồi cạnh Nhiếp Phong. Chiếc xe bò cùng với giọng hát khuất xa đám sơn tặc mới dám lồm cồm bò dậy. Hoàng hôn đã dần tàn, Kiếm Thánh vẫn ngồi đợi người mà ông ta muốn gặp nhất. Thí chủ có muốn ăn chút gì không? Nhiếp Phong trong lòng trống rỗng tựa hồ như không có cảm giác gì. Anh ta không nhìn người đó cũng chả mở miệng trả lời. Màn thầu để ở đây, thí chủ cứ tự nhiên. Gương mặt Nhiếp Phong hiện ra vẻ buồn thảm nhưng lại phát ra khí của một con mãnh thú. Bất hư. Thí chủ, nhìn thí chủ trong mày mắt có vẻ yêu sầu, chừng như chẳng còn quyến luyến thế gian, không biết bần tăng có giúp được thí chủ giải tỏa hay không? Nhiếp Phong cũng biết người này có võ công cao cường không phải là một nhà sư tầm thường, nhưng gút mắc trong lòng anh ta có ai mà gỡ nổi chứ? A-di-đà Phật. Làm sao diệt được ma trong lòng? Ma trong lòng. Câu nói này làm Nhiếp Phong giật thót mình. Lần đầu tiên Nhiếp Phong liếc mắt nhìn qua vị sư phụ, vì vị sư phụ này đã nói đúng tâm tư của anh ta. Ma do tâm sinh ra, nếu còn mê muội bất ngộ. Phu cũng không mà thê cũng không, đường xuống suối vàng ai đâu mà tương ngộ, bằng cũng không mà hữu cũng không, đường đời mỗi người đi một hướng. Giọng ngâm bi ai của hòa thượng, khiến người ta có cảm giác như ông ta đang hỏi trời xanh tại sao tình đời lại thê lương đến thế. Nhiếp Phong lắng tai nghe, gương mặt không khỏi phản ứng. Bằng cũng không mà hữu cũng không phải là đang nói về anh ta và Đoạn Lãng sao? Tại sao nhân thế lại cố chấp như vậy? Tại sao lại không hoan hỉ, thiên địa bất nhân, không hề luyến tiếc vạn vật, tự cường ngã Phật từ bi. Màn đêm buông xuống, mọi vật trở nên tĩnh lặng, chỉ còn những lời kiến giải của vị hòa thượng vang lên, người nông phu cũng im lặng lắng nghe. Lời của hòa thượng đều rót vào tai của Nhiếp Phong. Tâm trạng rối bời của Nhiếp Phong như được tẩy rửa sạch trơn. Con người nếu muốn tháo bỏ tử kết thì phải vứt hết vướng bận. Vốn là mấy ngày nay không ngủ được, giờ đây tâm kinh dẫn đạo nên Nhiếp Phong đã có thể nhắm mắt thiếp đi. Lại một ngày mới. Thật là tốt quá. Ủa vị hòa thượng kia đâu rồi? Nhiếp Phong tỉnh dậy, anh ta nhẹ nhàng vận kình bay ra khỏi thùng của chiếc xe bò. Cuối cùng cũng tỉnh lại rồi hả? Trải qua một đêm ngon giấc, Nhiếp Phong tỏ ra phấn chấn lạ thường, mọi ưu tư như bị quét sạch. Anh ta đã ngộ ra điều gì? Thấy Nhiếp Phong triển thân đi, người nông phu liền tới chào hỏi. Đi từ từ nhé. Tôi cả bấy nhiêu năm nay chỉ có một mình anh là nghe gan lì nhất, anh đúng là tri âm của tôi. Nói thật, tiếng hát của huynh rất là trong trẻo, tôi nghe cũng nhẹ người đi không ít. Tốt quá rồi, tôi vẫn còn một vài bài chưa ca hết. Tôi ca cho huynh nghe nha. Trong khi người nông phu tiếp tục hát, Nhiếp Phong từ biệt triển thân đi. Bởi vì anh ta cảm thấy bất giác lòng mình không yên. Lúc này tại chỗ Kiếm Thánh ngồi chờ một người mà ông ta cũng không biết còn sống hay đã chết. Mao Trùng này, ngươi có biết là ngươi đã bước trên con đường cùng không? Dưới sườn núi Thiên Sơn, Tần Sương đang theo lệnh Hùng Bá đi truy sát Văn Sửu Sửu. Khoan đã, Hùng Bá từ đầu đã có âm mưu với Phong, Vân, việc này khó tránh khỏi không liên lụy tới ngươi, tha cho ta một mạng, ta sẽ nói cho ngươi nghe tất cả. Tôn sư mà ngươi hằng kính trọng là hạng tiểu nhân bỉ ổi. Hắn ta luôn tìm cách chia rẽ các ngươi. Sương Nhi, Văn Sửu Sửu đã phản bội ta, đang tẩu thoát xuống núi. Tên này mồm mép gian xảo, để tránh hắn đặt điều hễ gặp thì giết ngay. Cầm miệng chịu chết đi. Đòn ra hiểm ác tưởng rằng đắc thủ nhưng Văn Sửu Sửu đã lách người tránh được. Tần Sương thấy vậy càng thêm bực tức tiếp tục lao vào tấn công, lúc này liền thấy Văn Sửu Sửu sử ra bộ pháp. Thanh ảnh linh thủy thần, toàn thần Văn Sửu Sửu di chuyển về phía sau.
Hai ống tay áo của Văn Sửu Sửu vung ra tạo thành hai luồng khí cuồn cuộn. Phát ra hai chiêu đều bị phá. Tần Sương không khỏi kinh ngạc. Phụ tụ nhi khứ. Không ngờ ngươi lại lợi hại như vậy, ta quả thật đã đánh giá lầm ngươi. Ngươi trước giờ thâm tàng bất lộ rõ đã có sẵn mưu đồ. Hê, ngươi từ nhỏ đã ở Thiên Hà Hội, lẽ nào ngươi không biết để sinh tồn ở chốn này thì phải che giấu thực lực ư? Vừa dứt lời Văn Sửu Sửu đã nhìn thấy một bầu trời nắm đầm. Chỉ thấy quyền ảnh của Tần Sương lao vào người của Văn Sửu Sửu như mưa sa. Dù thân thủ của Văn Sửu Sửu có nhanh đến đâu cũng không thể so bì với tu vị của Tần Sương. Văn Sửu Sửu lập tức trúng quyền. Trọng quyền bá đạo đấm văng Văn Sửu Sửu xuyên qua chòi canh. Văn Sửu Sửu trúng chiêu loạng choạng tiếp đất. Chưa kịp hít thở, quyền ảnh của Tần Sương lại tới. Văn Sửu Sửu bị quyền của Tần Sương đánh cho áo quần tơi tả. Đây là mệnh lệnh tối cao của Hùng Bá, do vậy hành động không thể sơ suất. Tần Sương tấn công như rời sông lấp bể, Văn Sửu Sửu không có cơ hội để hít thở. Tần Sương vốn trầm tĩnh điềm đạm, nhưng lần này ra tay hiểm ác khác thường khiến Văn Sửu Sửu vô cùng thất kinh. Biết không thể kéo dài lâu, Văn Sửu Sửu tung người xuống triền núi hòng lẩn trốn vào rừng. Đồng thời thi triển Trường Tu Thiên Vũ nhằm ẩn thân. Thấy Văn Sửu Sửu nhất mực bỏ trốn muốn chạy vào rừng, Tần Sương lập tức lao người xuống theo truy kích. Khá khen cho ngươi, đừng hòng lấy cây ra che chắn. Tần Sương liền tung kình chiêu trong Thiên Sương Quyền, Sương Ngưng Kiến Trác. Văn Sửu Sửu lao người như bay xuống núi, đột nhiên cảm thấy bị một luồng khí lạnh quấn lấy. Sau đó những chỗ bị thương khi nãy bị khí lạnh làm cho đau đớn tới thấu xương. Khí lạnh làm cho các vết thương đóng băng lại, Văn Sửu Sửu không thể cử động, quỵ ngay xuống đất. Chỗ tuyệt diệu của Sương Ngưng Kiến Trác là được đánh ra tiếp theo chiêu Hàn Tích Lũy Lũy, nó làm vết thương đóng băng lại, khớp xương sượng cứng. Nhìn thấy kỳ chiêu trấn áp mình, gương mặt Văn Sửu Sửu lúc này như một người đã chết. Tần Sương lao đến vẻ mặt đầy sát khí liên tục tung quyền đắc thủ. Văn Sửu Sửu lúc này chỉ còn biết bó tay chịu trận. Tần Sương, ngươi biết vì sao ngươi được trọng dụng không? Không phải bởi tài trí hơn người của ngươi đâu, mà chỉ bởi ngươi là một kẻ ngu nhất trong ba người. Tính mạng như chỉ mành treo chuông, Văn Sửu Sửu cố gắng dùng 3 tấc lưỡi hy vọng có thể giữ mạng. Nhảm nhí. Đáp lại câu nói của Văn Sửu Sửu, Tần Sương vận kình tung ra quyền cuối cùng. Một tiếng nổ như sấm vang lên dưới chân núi. Xử lý xong Văn Sửu Sửu, Tần Sương trở lại cổng Thiên Hà Hội thu nạp 2 lá thư của Văn Sửu Sửu gửi cho 2 sư đệ của mình. Sư tôn, trên người Văn Sửu Sửu đệ tử tìm thấy bức thư này là thư gửi cho nhị đệ. Ha ha, làm tốt lắm. Đệ tử xin cáo lui. Nhìn thấy Tần Sương đi rồi, Hùng Bá mới mở thư ra xem. Cá chép là vật trong ao, khi gặp phong vân ắt hóa long, rồng 9 tầng mây thất kinh nhìn thiên biến, phong vân hội ngộ nước cạn khó vẫy vùng. 4 câu này là bí mật đời người của Hùng Bá, ý nói bá nghiệp của Hùng Bá thành bại trong tay hai ngươi, vậy nên không phân hóa hai ngươi thì không được. Văn Sửu Sửu ngươi quả nhiên rất hiểm độc, may là lão phu ngăn chặn kịp thời. Nhưng ông ta đâu biết rằng ở một nơi khác cũng có một người đang đọc một bức thư tương tự. Hùng Bá trọng dụng ngươi bởi vì ngươi trung thành một cách ngu xuẩn, nếu không mau tỉnh ngộ thì sau này chắc chắn sẽ phải hối hận. Đọc xong lá thư và nhớ lại những lời của Văn Sửu Sửu, Tần Sương không khỏi kinh hãi, gương mặt thể hiện nội tâm hỗn loạn, mồ hôi chảy dài trên mặt. Đại ca, nước nóng tới rồi. Muội cứ để xuống đó đi. Đêm về khuya, Tần Sương đã ngủ say vì hôm nay anh đã hao tổn không ít sức lực vì phải truy đuổi Văn Sửu Sửu. Một việc xảy ra mà đến nằm mơ anh ta cũng không thể nào nghĩ tới, đó là hành động của người đầu ấp vai kề với anh ta, Khổng Tử. Lúc này tại đại điện của Thiên Hạ Hội. Khốn kiếp, Sương Nhi dám đại nghịch bất đạo. Kẻ lão phu tín nhiệm nhất này cũng dối gạt lão phu. Sư tôn, con nghĩ Sương huynh cũng là nhất thời hồ đồ đó mà thôi. Hơi thở dồn dập ngực phập phồng, Hùng Bá bị kích thích cực độ. Lão phu tự có chủ ý, người cứ lui ra trước đi. Sư tôn xin tha cho huynh ấy. Đã khuya rồi mà sao sư tôn lại triệu ta gấp thế này? Kỳ lạ, còn ở Linh Tâm Trai. Từ khi mình vào Thiên Hạ Hội tới nay chưa từng được bước vào Linh Tâm Trai. Sương Nhi con hãy xem 4 dòng chữ sau lưng lão phu. Kim lân khởi thị trì trung vật. Nhất ngộ phong vân tiện hóa long. Cửu tiêu long ngâm kinh thiên biến. Phong vân tề hội thiền thủy du. Tin chắc sau khi con xem qua thư của Văn Sửu Sửu thì đã hiểu được ngụ ý của nó.
Thật không ngờ con lại lén giấu đi một bức thư, con làm ta thất vọng quá. Đệ tử biết lỗi, xin sư tôn giáng tội. Sự thể bị Hùng Bá phát hiện, Tần Sương mặt trắng bệch vội quỳ mọp xuống. Lại nói về Kiếm Thánh, ông ta đã ngồi ở đây đợi người mà ông ta muốn gặp. Đầu cuối của con đường cùng này chỉ có chết, tuyệt đối không có đường về. Nói xong Kiếm Thánh thổ kình giết chết con trùng, bất ngờ từ đằng xa có bóng người đi tới, ánh mắt Kiếm Thánh mở to tỏ ý mừng rỡ. Người tới đứng trước mộ mặc niệm người xấu số nằm ở dưới mồ. Kiếm Thánh triển thân đứng dậy, từ đằng xa một đạo hào quang kiếm khí từ trên người ông ta phát ra sáng một góc trời. Tượng Lạc Sơn Đại Phật, dưới dòng sông những cơn sóng dữ vẫn liên tục gào thét không ngừng. Phía sau lưng tượng Phật chính là Lăng Vân Động. Gông cùm trong lòng Nhiếp Phong được gỡ bỏ, tinh thần tỉnh táo trở lại, tiện đường đi tới động Lăng Vân. Trước cửa động có hai bia mộ, đó là mộ của Đoạn Soái và Nhiếp Nhân Vương. Năm ấy Nhiếp Nhân Vương bị chôn thây trong động, nguyên nhân cái chết vẫn chưa rõ, 12 năm qua Nhiếp Phong chưa có điều kiện dò ra chân tướng. Ngày này hàng năm là ngày giỗ của cha, Đoạn Lãng và Nhiếp Phong không hẹn mà tới bái tế. Cha, trận chiến của con và Nhiếp Phong 3 năm trước đã khiến võ học của hai đứa tiến triển vượt bậc, dù con quái vật kia có bản lĩnh to bằng trời thì hai con cũng nhất định sẽ hạ nó để an ủi vong hồn của cha và Nhiếp bá bá. Hai người không nói gì, hồi lâu bất chợt cùng nhìn lại. Nhiếp Phong liền mở lời. Lãng, chuyện hôm ấy ta thừa nhận là đã quá lỗ mãng, khổ tâm của đệ ta đã hiểu. Phong huynh, được huynh thông cảm thì thật là tốt quá rồi. Nhưng có một việc đệ cần phải biết, huynh trước sau vẫn là người của Thiên Hạ Hội, lập trường của chúng ta đối địch rồi, nếu không quyết đấu ở động Lăng Vân thì dứt khoát phải ra chiến trường phân rõ cao thấp. Được, quyết đấu trên chiến trường, cuộc tỉ thí như vậy sẽ có ý nghĩa hơn. Nhiếp Phong và Đoạn Lãng không vì lập trường khác nhau mà hiềm khích, ngược lại ánh mắt của hai người đã phát ra một ý chí chiến đấu cao thượng. Hẹn ngày tái ngộ. Phong huynh, Kiếm Thánh đã hẹn Hùng Bá 2 ngày sau quyết một phen sinh tử, huynh mau trở về giúp Hùng Bá một tay đi. Bỗng đầu từ phía sau lưng truyền tới một tiếng giống to như sấm rền. Tiếng giống phát ra từ trong động Lăng Vân. Với lòng hiếu kỳ Nhiếp Phong bất giác đi sâu vào trong động. Năm ấy cha của cả hai bị một vật lạ tấn công, xương cốt không còn, bên trong động Lăng Vân dường như có một mối nguy hiểm đang ẩn náu. Càng bước đến gần tiếng giống càng to, khi nóng từ bên trong phát ra ngùn ngụt. Nhiếp Phong tuy đã từng vào trong động tìm xác cha nhưng lần này vẫn không khỏi cảm thấy kinh sợ. Chợt Nhiếp Phong nhìn thấy có ánh lửa, anh đi sâu vào trong thì thấy có một người đang bị xích vào trong vách động. Tiếng la hét lúc nãy là do người này phát ra. A, nhị sư huynh! Thả ta ra! Tam sư đệ, mau giúp ta giải các huyệt đạo mà lão thất phu đó đã phong tỏa. Bộ Kinh Vân không phải hạng tầm thường, người có thể đánh bại huynh ấy chắc chắn là Kiếm Thánh. Nhanh lên đi, ta van xin đệ hãy mau giải huyệt cho ta. Bộ Kinh Vân trước giờ không sợ trời không sợ đất, lần này phải hạ mình năn nỉ chứng tỏ đã sợ hãi tới mức cùng cực. Mau cứu ta! Ta chịu không nổi nữa. Nhị sư huynh, cái chết của phụ thân đệ năm ấy chỉ có một mình huynh biết, đệ chỉ muốn hỏi một câu, phụ thân đệ do ai giết? Do vẫn còn vẩn khúc chuyện cũ Nhiếp Phong nhất thời tiếp tục truy vấn Bộ Kinh Vân. Năm ấy, những hồi ức kinh hoàng dần hiện lại trong trí nhớ của Bộ Kinh Vân. Mắt Bộ Kinh Vân nhìn lên chiếc đỉnh lửa, lửa cháy phừng phừng gợi lên những cảnh tượng trong ký ức về động Lăng Vân năm ấy. Cảnh tượng khủng khiếp ấy làm cho Kinh Vân có cảm giác sợ hãi đối với động Lăng Vân. Là Hỏa Kỳ Lân. Hỏa Kỳ Lân ư? Nhiếp Phong đâu ngờ rằng hung thủ lại là một con quái thú. Đoạn huynh đệ, thì ra hôm ấy đệ cố hết sức can gián xin tha chết cho Bộ Kinh Vân là vì việc này. Đúng thế, nếu thả Bộ Kinh Vân trở về thì sẽ làm cho ba huynh đệ chúng tự chia rẽ, tới ngày quyết chiến chúng ta sẽ nhàn nhã giành phần thắng. Đoạn huynh đệ, hèn gì lúc đầu ngươi nói muốn giải quyết Tần Sương thì chẳng cần phải hao hơi tổn sức, bây giờ thì ta đã hiểu rồi, ha ha. Tay Đoạn Lãng này tuy còn trẻ tuổi nhưng biết nhìn xa trông rộng, Thích Võ tôn tiến cử hắn xem ra không sai lầm. Lúc này tại Linh Tâm Trai của Thiên Hạ Hội, Tần Sương biết đã gây ra tội lớn đang quỳ gối chờ sự trừng phạt từ Hùng Bá. Đệ tử biết lỗi rồi xin sư tôn xử tội. Sương Nhi đứng dậy đi. Hành động này của Hùng Bá làm Tần Sương không khỏi bất ngờ. Sư tôn. Trầm ngâm một lúc, Hùng Bá cất giọng nói. Sương Nhi con nên biết số trời đã định ta phải bị phong, vân lật đổ,
nhưng cơ nghiệp này ta đã hao tổn tâm huyết cả đời mới có được nên ta đâu thể khuất phục mệnh trời. Vì vậy chia rẽ phong, vân là việc bất đắc dĩ phải làm. Kẻ địch của Thiên Hạ Hội đang ở trước mặt, để bảo vệ Giang Sơn ta không thể có sơ sót, ai bất chung với ta đều phải chết. Đồ Nhi đáng chết. Nhưng con thì khác, sư phụ luôn kỳ vọng rất nhiều ở con, sư phụ chỉ có mỗi đứa con gái nên người kế thừa sư phụ lèo lái Thiên Hạ Hội không ai khác ngoài con đâu Sương Nhi à. Nghe thấy Hùng Bá nói vậy Tần Sương không khỏi giật mình. Thiên Sương đường chủ nghe lệnh. Có đệ tử. Hùng Bá trước giờ luôn được Tần Sương hết mực tôn sùng, giờ đây lại nghe nói thế, Tần Sương lại càng trung thành hơn. Hiện giờ phong, vân bạt vô âm tín mà ngày mai lão phu đã phải quyết chiến không thể phân tâm, nay lệnh cho con thống lĩnh Tam Đường trợ lực cho ta giữ thiên hạ. Nghe thấy được giao trọng trách lớn Tần Sương không khỏi lưỡng lự. Sư tôn con phải làm cho tốt, sau này mọi việc trông cậy vào con, đừng làm ta thất vọng. Đệ tử tuân lệnh. Tần Sương biết mình có tội nhưng Hùng Bá không trừng phạt mà còn giao trọng trách, Tần Sương trong lòng cảm kích vô cùng. Nhưng Hùng Bá không thực lòng như thế, chỉ bởi hiện nay các cao thủ đang vây khốn mà phong, vân lại không có mặt, nên phải giả vờ trọng dụng để Tần Sương trung thành hơn với mình. Lại nói về Kiếm Thánh đang chờ đợi Vô Danh thì một người khoác trường bào xuất hiện. Kiếm Thánh lao người tới, nhưng chợt nhận ra không phải người cần tìm nên triển thân hạ xuống gần đó. Người này tuy võ công cao cường nhưng không phải Vô Danh. Bởi vì người đó không tỏa ra chút kiếm khí nào mà lại tỏa ra một khí chất hiền từ. Người tới thắp nhang trước mộ phần này chính là Bất Hư. Các hạ có phải là Bất Hư đại sư, tri kỷ của Vô Danh không? Thí chủ người kiếm hợp nhất phải chăng là Kiếm Thánh? Đại sư là bằng hữu của Vô Danh nên chắc hẳn biết Vô Danh đang ở đâu. Vô Danh đã an giấc ngàn thu rồi. Tôi không tin. Nghe thấy câu trả lời không thỏa ý niệm của mình, Kiếm Thánh giận dữ thổ kình phóng kiếm khí xuống đất. Kiếp nhân sinh nhiều khổ lụy, cả đời ham đoạt danh lợi rồi cuối cũng xương trắng nằm trong nấm mồ hoang. Nghe lời Bất Hư có ý ám chỉ mình, Kiếm Thánh giật nảy người. Kiếm Thánh ông hà cớ gì mà phải khổ sở chờ một người đã chết. Đầu ngón tay Kiếm Thánh liền phát ra một luồng kiếm khí mỏng để truy sát Bất Hư đại sư. Lão phu không có nhiều thời gian nghe thuyết giảng. Vô Danh rốt cuộc đang ở đâu? Thế bất khả khứ tận, thoại bất khả thuyết tật, phúc bất khả hưởng tận, luật bất khả hành tận. Phàm làm việc gì nếu quá tận thì duyên phận ắt sớm tận. Hiện giờ ta chẳng còn gì, phần đời còn lại ta phải đưa kiếm đạo đạt tới tuyệt đỉnh công phu. Kiếm khí sắc bén vô cùng khiến trường bào của Bất Hư rách ra làm trăm mảnh. Nếu kiếm đi tận thì ắt kiếm gãy người vong. Lão phu là kẻ dũng lẽ nào lại ham sống sợ chết hay sao? Kiếm Thánh ông nên biết rằng không sợ chết không phải là cái dũng lớn nhất. Cái dũng lớn nhất chính là dám thoái lui. Đáng tiếc lão phu không còn đường để thoái lui nữa rồi. Kiếm Thánh đợi ở đây đã lâu, chỉ còn lại 3 ngày nữa thì thọ tận, ngày mai lại tới kỳ quyết đấu với Hùng Bá, thực sự khó lòng mà kiềm chế được nữa. Kiếm Thánh đánh ra đường kiếm quỷ quyệt nhất trong Thánh Linh Nhị Thập Nhất Thức kiếm. Kiếm thứ 3. Bất Hư, ngươi không nói ra sự thật thì đừng trách ta vô tình. 3 luồng khí thổi bạt cỏ tấn công Bất Hư. Lá cỏ bị chân khí thổi đi biến thành một vũ khí sắc bén tấn công Bất Hư. Mô Phật, tại sao thí chủ lại mê muội không chịu giác ngộ? Nói đoạn bàn chân của Bất Hư đã rời khỏi mặt đất nhẹ nhàng nảy lên. Bất Hư xoay người thi triển tuyệt học, tiểu truyền nghiệp trong nhân quả truyền nghiệp quyết. Chỗ tuyệt diệu của tiểu truyền nghiệp là có thể tấn công đối phương ở bất kỳ tư thế nào, cũng có thể chuyển hóa thành vô hình. Thế kiếm thứ 3 gặp phải tuyệt kỹ này thì lập tức tiêu biến. Tiểu truyền nghiệp quyết chỉ đủ làm sức ra, hắn không dùng đại truyền nghiệp quyết để tấn công, rõ ràng là có ý coi thường mình. Xuất đại truyền nghiệp quyết đi, nếu không thì chỉ tự đưa mình vào chỗ chết thôi. Khi chiêu thế chuẩn bị xuất ra, Kiếm Thánh thoáng thấy có bóng người tới, đồng thời một đạo kiếm khí cũng lao tới vào giữa chỗ hai người đang giao tranh. Anh hùng kiếm. Vô Danh, cuối cùng ngươi đã tới. Thiên Ẩm Thành nằm dưới chân núi Thiên Sơn là một nơi phồn hoa đô hội, dân chúng rất giàu có. Đám người Đoạt Lãng truyền tin quyết chiến đi khắp nơi, giang hồ hào hiệt đổ dồn về khiến trong thành bỗng nhiên trở thành chật chội hẳn lên. Thiên Hạ Hội đề phòng âm mưu của Kiếm Thánh cho nên chỉ cho một số người quen biết vào, những người còn lại đều bị từ chối. Tuy không được tận mắt chứng kiến cuộc tỉ thí nhưng nhiều người vẫn nán lại để chờ kết quả. Này, trận chiến này ông cho ai thắng? Theo ý tôi thì Kiếm Thánh thắng chắc.
Những năm gần đây thiên hạ hội hùng cứ một phương, Hùng Bá quen sống trong nhung lụa ngược lại kiếm thánh ẩn tích tu luyện nhiều năm, võ học đương nhiên cao hơn Hùng Bá. Nhưng Hùng Bá có người mạnh thế lớn. Câu này ông nói sai rồi, nghe nói Phong, Vân hai đường chủ đã bị sát hại, Hùng Bá hiện giờ rất cô thế. Lời này có thật không? Đột nhiên Long Tụ đập mạnh ly trà xuống bàn, tiếng đập mạnh tới nỗi những người xung quanh liền quay lại nhìn. Tướng công có tâm sự gì? Đã tìm bấy lâu mà vẫn không có manh mối. Lời Ni Bồ Tát nói không sai đâu, chỉ cần chúng ta cố gắng nhất định sẽ tìm được. Được, chúng ta phải tin vào số phận một lần nữa thôi. Lúc này trên phố bỗng nhiên náo loạn, hai con ngựa đang phi nước đại tới gần người ngồi trên ngựa thần y lẫm liệt, khiến mọi người ai cũng kinh sợ. Này mọi người mau ra xem đi. Người ngựa qua nhanh nhưng vợ chồng Long Tụ vẫn nhìn nhận ra. Y đã trở lại rồi, vậy là không làm tướng công thất vọng. Phượng, chúng ta đi thôi, hy vọng có thể giải quyết xong việc, ngày mai có thể yên tâm xem trận tỉ thí. Dạ. Ồ, Phong, Vân trở lại thiên hạ hội tình thế đã khác đi rồi. Phải, Hùng Bá có hai người này trợ chiến thì như hổ mọc thêm cánh. Xem ra kiếm thánh trận này bại chắc. Hai đường chủ Phong Vân đã bình an vô sự, hiện đang trên đường trở về thiên hạ hội. Phi gấp liên tục nhiều đêm, hai con ngựa quá mệt nên mồm chảy nước trắng xóa. Mày cũng quá vất vả rồi, thôi nghỉ ngơi đi. Nhìn thấy con ngựa đã thấm mệt, Nhiếp Phong liền dừng lại cho con ngựa nghỉ ngơi, còn Bộ Kinh Vân thì vẫn cưỡi ngựa phóng đi. Nhiếp Phong thấy vậy liền dùng khinh công đuổi theo. Huynh không có bằng hữu, không có tri kỷ, trên đời này huynh chỉ có muội. Huynh cảm thấy cô độc quá, Khổng Tử huynh cần có muội. Thì ra đây là mục đích chính sự vội vã của Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân đang suy tư về những ký ức thì đột nhiên con ngựa chạy qua độ hai chân gãy đôi ngã quỵ xuống. Sao mày lại gãy chân vào lúc này chứ? Hai người bò ngựa lại cùng tiến lên đỉnh thiên hạ hội, Nhiếp Phong khinh công cao hơn nên vượt lên trước Bộ Kinh Vân. Nhiếp đường chủ trở về thì tốt quá rồi. Bang chủ lệnh cho đường chủ lập tức đến Hồ Tâm Tiểu Trúc. U Nhược. Bộ Kinh Vân muốn bám theo Nhiếp Phong nhưng bất ngờ một cơn đau nhói tim nổi lên. Bang chủ có lệnh bộ đường chủ tức tốc vào tiếp kiến. Khốn kiếp. Cơn đau vừa bớt xuống, Bộ Kinh Vân tiếp tục đuổi theo Nhiếp Phong, vì anh ta không muốn bị thua kém. To be continued.